Hello, xin chào anh chị em. Ngày hôm nay chúng ta gặp lại nhau và Long muốn chia sẻ một số cái trường hợp mà các anh chị em mới chơi khi mà chúng ta nuôi cá koi gặp phải từ cái việc là cá koi bị bệnh đến hồ của mình bị rêu tảo như thế nào. Thì hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Về đợt tới thì Long sẽ chia sẻ nhiều video hơn về những cái bệnh thông thường mà cá koi thường hay gặp mà anh chị gặp mà chưa biết cách xử lý như thế nào, thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu nhé. Cái trường hợp đầu tiên mà Long đọc được ở trên Facebook ấy, có anh chị em hỏi là anh em cho tôi hỏi cách diệt ốc cho hồ koi bị nhiễm nhiều ốc quá thì làm như thế nào. Thì đây là một cái trường hợp rất là hiếm gặp, vì thường thì khi chúng ta xây hồ ấy thì chúng ta có hệ lọc chuẩn, rồi tất cả các chổi lọc, rồi các vật liệu lọc, sau đó chúng ta châm vi sinh rồi đèn UV vân vân, thì cái hiện tượng ốc thì thường là không có. Hơn thế nữa thì cá koi nó cũng rất thích ăn những cái loại có những loại như là ốc như thế này. Thì nếu như mà hồ anh chị em gặp cái trường hợp này thì Long khuyên rằng việc đầu tiên mà anh chị em phải vệ sinh lại hồ của mình, vì ốc nó đẻ rất là nhiều và trứng ốc thì nó sẽ lưu lại ở trong những cái ngăn lọc của anh chị em. Thì việc đầu tiên chúng ta là phải vệ sinh hồ lọc của mình, sắp xếp lại những vật liệu lọc làm sao cho nó hợp lý và đánh vi sinh để làm sạch lại cái môi trường trong hồ đã. Cái thứ hai là một cái trường hợp là nếu như chúng ta vệ sinh rồi sau đó thì ốc nó vẫn còn cái hiện tượng lặp lại thì chỉ có một cách thôi. Thứ nhất là anh chị em có thể là mua cái con dọn bể thì anh chị em đặt vào. Cái thứ hai nữa là anh chị em có thể là nếu như ốc nhiều ở trong ngăn lọc ấy thì anh chị em có thể mua những cái con ốc ăn ốc ấy. Long nhớ hình như tên ở bên thủy sinh ta hay gọi là ốc Nikita thì phải. Đó. Thì cái loại ốc đấy là cái ốc chuyên đi ăn ốc. Đó. Trước thì Long làm cái hồ thủy sinh như anh chị em cũng đã biết bằng thùng xốp thì cũng có hiện tượng ốc, và Long mua con ốc ăn ốc như thế thì nó sẽ diệt được. Đó, chúng ta chỉ có trường hợp như vậy thôi để cho an toàn nhất. Còn anh chị em muốn dùng thuốc thì bây giờ có rất nhiều loại thuốc mà những cái loại mà nó còn hóa học vân vân vào thì nó rất là có hại cho hồ koi của mình. Mình chỉ làm cái cách khắc phục như vậy thôi. Ok. Cái trường hợp thứ hai là có anh chị em hỏi là cá mình mới vào bể mới thấy bị liếc mình là làm như thế nào hả cả nhà. Thế thì đây là một cái trường hợp rất là bình thường nên là anh chị em không cần quá lo lắng. Tại vì nó sẽ có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên đó là đây là cá mới, và khi anh chị em mua ở trại ấy, thì cái môi trường nước, độ pH, nitrat rồi NO2 ở cái nước ở cái khu trại nó khác so với cái nước ở chỗ mình. Cái thứ hai cũng có trường hợp là anh chị em nên nhớ là cái nồng độ của chất tẩy ở trong nước của mình nó khá là cao. Thường thì các nhà máy nước người ta hay dùng những cái chất tẩy nước, và nếu như anh em sử dụng nước mà nhất là vào buổi chiều, khu của Long, nhà Long thì nhất buổi chiều thì cái thuốc clo ở trong nước ấy, người ta đánh thuốc ấy mà nó rất là cao, ngửi nó hắc, và thậm chí là tưới cây nó cũng không tốt nữa. Thế nên là khi anh chị em mua về thả cá vào mà nước anh chị em chưa làm ổn định thì cá sẽ xảy ra cái tình trạng cạ liếc mình như thế. Và đặc biệt nữa là rất nhiều anh chị em là không làm nước trước một tuần, thậm chí là nếu mà anh chị em nuôi cá Nhật thì cần phải làm cho nước ổn định, nước, môi trường nước, hệ vi sinh các thứ làm trước tầm nửa tháng cho đến 1 tháng thì các anh chị em mua cá koi mới thả vào thì nó mới ok được. Đó, thì nó sẽ xảy ra tình trạng như vậy. Cái thứ hai là anh chị em, nhiều anh chị em mà mình theo kiểu là hồ lọc tự nhiên, hoặc là anh chị em không chơi muối ở trong hồ, thì khi mới đầu các anh chị em mua cá về, các anh chị em không dưỡng ở trong hồ cấp cứu hoặc là hồ dưỡng riêng trước khi thả vào hồ chung ấy, thì sẽ xảy ra tình trạng như thế. Thì cách xử lý của cái tình trạng như thế này thì rất đơn giản thôi. Cái nhẹ nhất đầu tiên là anh chị em có thể thêm muối vào cho hồ. Nếu như các anh chị em chơi cái hệ lọc mà hồ theo phương pháp tự nhiên thì các anh chị em có thể cho một chút muối thôi, tầm khoảng độ từ 2 cho đến 5 lạng muối cho một khối. Thường thì bể mà chơi phương pháp truyền thống thì người ta sẽ cho tầm khoảng độ là từ 3 cho đến 5 kg muối cho một khối cho lần đầu tiên thả cá. Vì muối nó có tác dụng là kích thích cá nó tiết nhờn ở trên người để cá nó đẩy hết ra những cái vi khuẩn ở những cái hồ cũ, hoặc là những cái vi khuẩn hồ mới khi vào cá nó chưa kịp thích nghi, nó sẽ bám vào cá thì cá nó không thích nghi kịp thì nó sẽ gây ra cạ liếc. Thì muối nó sẽ giúp cho cá nó tiết nhờn như thế, là giống như kiểu một lớp áo mưa nó bảo vệ cho cá ấy. Lớp bảo vệ cho cá thì cá nó sẽ không xảy ra tình trạng đó. Và sau khi hồ ổn định rồi, ok rồi, hệ vi sinh ok rồi, cá nó quen rồi thì nó sẽ không xảy ra tình trạng cạ liếc như vậy nữa.
Đó là bước đầu tiên đơn giản nhất anh chị em làm. Cái thứ hai nữa là nếu như sau khi làm cái trường hợp thêm muối rồi mà nó không đáp ứng được cái việc là cá nó hết cả liếc, thì lúc này thì các anh chị em nên đánh một cái liều khử khuẩn cho hồ, chỉ một liều thôi. Cái này thì trường hợp hồ mới theo phương pháp mới ấy, thì họ thường hay làm như thế. Thì phương pháp tự nhiên thì cũng chỉ cần cho muối thôi, còn đánh cái kia thì cây nó chết hết mất. Với cái hồ theo phương pháp mới thì các anh chị em có thể là đánh thêm một liều chloramin T. Tốt nhất là chloramin T. Thì trước Long cũng có kinh nghiệm này, thì đầu tiên Long đánh thuốc tím nhưng mà nó không ăn thua, và sau đó chỉ cần đánh một liều chloramin T thôi, và sau đó là vệ sinh lại hồ, thay nước 2 lần, mỗi lần 50%, mỗi lần cách nhau 3 ngày là thay đủ cho cái lượng tồn dư thuốc trong hồ nó hết đi, thì sau đó nước trở lại bình thường thì cá ok. Còn nếu như anh chị em mà muốn nhanh hơn mà không có thời gian thay nước như vậy thì anh chị em có thể dùng Detox Watch anh chị em nhé. Detox Watch như nào thì các anh chị em có thể xem lại cái series là những cái loại thuốc căn bản dùng cho cá coi ấy, thì trong đấy thì có cái loại Detox Watch, thì chai đấy thì cũng rẻ thôi, anh chị em mua chai 100.000 ấy, hình như nó có 100ml hay là 500ml ấy, Long cũng không nhớ nữa. Như chai nhà Long là nó tầm khoảng 500ml thì nó tầm khoảng độ 200, hơn 200 tí, nhưng mà đánh cái đấy nó cực kỳ tiết kiệm. Nó có 4ml dùng cho một khối mỗi lần thay nước để khử clo trong nước, cân bằng lại độ pH là mềm nước và khử những cái độc tố kim loại, đặc biệt là tồn dư thuốc trong hồ, thì cái Detox Watch đây dùng ok. Đó, thì cái việc mà anh chị em xử lý cá mới mà bị liếc khi thả vào hồ là như vậy anh chị em nhé. Một là thêm muối, hai là đánh một liều khử khuẩn là ok thôi. Cái trường hợp tiếp theo là có anh chị em hỏi là có cách nào trị rêu này không các bác, để em có bể em có lưới lan làm mái che, nắng rất hạn chế, sao rêu nó lên đen dài quá. Thì đây là cái trường hợp mà chúng ta phải nhìn kỹ, đây là không phải là rêu xanh bình thường hoặc là rêu tốt để có cá nó cạp ăn ấy. Nhiều anh chị em nuôi bể là có cái rêu xanh ấy rất là đẹp, thế nên là hồ này là bị nhiễm tảo gây hại, tức là tảo đen. Thì nó sẽ có 3 nguyên nhân chính. Thứ nhất là cái hệ lọc nó chưa đảm bảo đó, rồi nó không đúng tiêu chuẩn kỹ thuật. Cái thứ hai là nó dư thừa những cái chất như là nitrat rồi NO2 vân vân, những cái khí không tốt ở trong hồ. Cái thứ ba là ánh sáng. Thì chúng ta sẽ đi vào từng phần. Thứ nhất là ánh sáng, thì anh ấy nói là hồ này của anh có mái che rồi, tức là nắng rất là hạn chế, thì chúng ta loại bỏ ra cái trường hợp ánh sáng này. Cái thứ hai là cái hệ thống lọc không đúng tiêu chuẩn kỹ thuật. Thường thì một cái hồ mà truyền thống người ta sẽ có 3 ngăn. Ngăn đầu tiên đó là ngăn lắng, ngăn thứ hai là ngăn vật liệu lọc giống kiểu lọc tinh, lọc thô đấy, và ngăn thứ ba đó là ngăn bơm. Đó. Thế thì nếu mà chúng ta xây không đúng kỹ thuật thì sẽ có trường hợp là những cái chất thải của cá nó đi qua hệ thống hút đáy rồi hút mặt, nó vào trong cái ngăn lắng đấy, lâu ngày nó không được vệ sinh thì nó sẽ tan ra thành những cái bụi li ti. Đấy, hoặc là nó sinh ra những cái khí như NO2, NH3 vân vân. Thì những cái khí này khi nó quá nhiều rồi thì nó sẽ tạo ra những cái vi khuẩn có hại cho hồ, và nó mọc ra những cái loại tảo như thế này. Đó, thế thì cái vấn đề đầu tiên các anh chị em cần phải có hệ thống lọc chuẩn, hút mặt, hút đáy, sau đó về ngăn lắng, sang ngăn vật liệu lọc, và cuối cùng về ngăn bơm, và bơm lên ba ki chảy về hồ. Và tiếp theo đó thì anh chị em cần xử lý đó là hàng tháng anh chị em đều đặn là vệ sinh lại cái ngăn lắng, ngăn lọc của mình, vệ sinh hồ một lần. Cái thứ hai là anh chị em có thể dùng sữa chua không đường đánh vào. Thứ nhất nó là kết tủa những cái cặn li ti trong hồ. Cái thứ hai là nó là cái thức ăn cho vi sinh trong hồ, vi sinh có lợi ấy, thì nó sẽ giúp là xử lý những cái chất tanh hôi trong nước, những cái chất nhờn của cá thì nó sẽ không bám vào thành bể nữa và tạo ra rêu tảo có hại nữa anh chị em nhé. Thứ ba đó là anh chị em sẽ có một cái hệ lọc đầy đủ oxy các thứ, thì khi đó thì khi mà oxy nó vận hành thì những cái mà NO2, NH3 thì nó sẽ được giải trừ ra trong hồ và không để tồn dư lại. Ok, tiếp theo nó là cái trường hợp thứ ba, đó là dư thừa những cái chất NO2, NH3 như Long nói đấy. Thì cái việc này nó gặp phải là do thứ nhất là anh chị nuôi cá coi với số lượng lớn và tần suất cho ăn thường xuyên nó quá nhiều. Sẽ làm cái môi trường nước trong hồ nó dễ bị vật đục, ô nhiễm vì thức ăn thừa này, rồi chất thải do cá thải ra, rồi đặc biệt đó là cái chất nhờn từ cá nó thải ra.
Hệ thống lọc lúc này thì nó lại không đạt tiêu chuẩn nữa, và nó làm với cái công suất nó không đúng với lại cái lưu lượng nước trong hồ. Nó không tải được cái lưu lượng nước trong hồ để phân giải những cái chất này ra khỏi hồ và nó phân hủy ra khỏi hồ. Đấy, thì nó sẽ tạo ra vấn đề đó. Một cái lưu ý nữa thì Long cũng lưu ý anh chị có thể thường xuyên định kỳ thay nước 1 tháng hoặc là 3 tháng thay nước một lần, sau đó dùng cái detox watt thì nó cũng xử lý những cái chất dư thừa, những cái cặn bã, những chất độc trong hồ cũng ok, làm cho cái môi trường nước của mình nó tốt, thì nó sẽ không xảy ra tình trạng như thế này nữa. Và đặc biệt anh chị em lưu ý là nếu như hồ các anh chị ngoài trời mặc dù có mái che nhưng mà những cái tia UV nó vẫn xuyên qua được, thậm chí UV nó xuyên qua được cả kính cơ mà, thì anh chị cần phải có cái đèn UV ở trong hồ. Anh chị em có thể để ở ngăn lắng hoặc là ngăn máy bơm ấy, đừng để ở ngăn vật liệu lọc nhé, vì đèn UV nó diệt hết tất cả những cái loại vi khuẩn, vi sinh, kể cả có lợi có hại thì nó cũng diệt hết. Thì anh chị em lưu ý là đặt ở 2 cái vị trí đấy cũng được, không vấn đề gì cả. Thì nó sẽ diệt trừ những cái loại vi khuẩn có hại tạo diêu tảo như vậy. Và các anh chị em có thể lưu tâm đó là chúng ta có thể lựa chọn từ cái đèn từ 7W cho đến 10W trong một khối. Nếu như ở ngoài môi trường trong nhà, ở ngoài môi trường ngoài sân đi, thì anh chị em có thể lựa chọn là cái công suất 10W cho một khối. Thì các anh chị em cứ đi lựa đèn có tầm khoảng độ là 20W, 30W, 50W, 100W, thì chúng ta cứ thế tính hồ của mình tính ra anh chị em nhé. Đó là cái giải pháp mà chia sẻ với anh chị em. Và cái trường hợp tiếp theo là anh chị em có thể thấy ở đây là bệnh nổi mụn ở trên cá. Cái này nó là một cái loại giống kiểu mụn bọc ở người ấy, và nó sẽ không lan ra toàn thân mà nó sẽ nổi những cái cục mụn như thế này. Và cái trường hợp này rất là khó xử lý, rất là nhiều anh em xử lý xong rồi nhưng mà sau một thời gian hoặc là khi thay đổi thời tiết một cái là nó lại mọc lại. Đó, thế thì rất là khó để mình chữa dứt điểm được. Thế thì ở đây thì các anh chị em có thể khắc phục bằng cách như thế này. Thứ nhất đó là các anh chị em vệ sinh lại hồ của mình. Và sau đó là vệ sinh lại những cái vật liệu lọc, đừng có ngại cái vấn đề này, để lâu nó sau khi cái mụn bọc này không xử lý tốt ấy, nó sẽ gây ra tầm khuẩn ăn vây, thối thân, và đặc biệt là cái bệnh lồi mắt ở cá, cái vi khuẩn này nó sẽ đi kèm với lại cái nổi mụn này nhé. Thế thì anh chị em có thể vệ sinh lại hồ, vệ sinh vật liệu lọc cho nó sạch sẽ. Và nếu mà các anh chị em cẩn thận hơn thì các anh chị em có thể đánh khử khuẩn cho hồ một lần, để cho nó khử khuẩn sạch hồ, xong rồi chúng ta làm lại cái hệ vi sinh. Đó là về mặt hồ. Cái thứ hai là về mặt cá, thì anh chị em có thể là cậy hết những cái mụn này ra. Các anh chị em có thể lấy nhẹ tay gẩy ra hoặc là lấy cái dao gẩy nhẹ ra để cho cái mụn này ra, và chúng ta làm sạch cái phần này. Và sau đó chúng ta bôi xanh methylene vào, bôi bao trọn ở cái khu mụn này, hoặc là anh chị em có thể là chấm thuốc tím trực tiếp vào bao trọn những cái khu vực mụn như thế để chúng ta khử khuẩn nó đi. Và một mặt khác nữa thì anh chị em có thể cho cá ăn thêm những kháng sinh dành cho cá, ví dụ là Galatin hoặc là kháng sinh phổ rộng ấy. Những cái lọ đấy nó cũng giá cũng khá là mềm, nó chỉ tầm khoảng độ 150 một lọ thôi. Và chúng ta có thể trộn vào cám cho cá ăn. Hoặc là anh chị em mà không có kinh tế, hoặc là các anh chị em chơi cá Việt mà chỉ chơi vui vui mà gặp tình trạng này, thì các anh chị em có thể giã tỏi vắt lấy nước, và sau đó là chúng ta có thể ngâm với cám trong tầm khoảng độ 5 phút cho nó ngấm vào cám, và sau đó anh chị em cho cá ăn tầm 2-3 ngày. Đó, sau đó tầm cứ một tháng chúng ta định kỳ cho cá ăn một lần, thì lúc đấy nó giúp tăng cái đề kháng cho cá. Và cái tỏi này thì nó cũng là một cái loại kháng sinh nhẹ. Khi cá ăn vào người thì nó ở bên trong thì nó cũng giúp cho cái vi khuẩn trong người cá nó được đẩy ra ngoài anh chị em nhé. Và cái trường hợp cuối cùng Long chia sẻ với anh chị em đó là có anh chị em chia sẻ như này: cá nhà mình bị như này, ai có thuốc nào chữa trị không, xin chỉ với mình với. Thì đây là một cái trường hợp là cá nhiễm khuẩn, và nhiễm khuẩn loét to như thế này thì nó cũng khá là lâu rồi, anh cũng để lâu rồi đấy, tầm khoảng độ 1 tuần cho đến 1 tháng rồi đấy. Thì cá nó vẫn còn có thể đề kháng được ở trong người, và cái khuẩn này người ta gọi là khuẩn thối thân. Thì cái trường hợp này thì trước kia Long cũng đã điều trị cùng với một chị ở bên Úc, chị cũng gặp cái tình trạng như thế này. Thì các anh chị em phải nhớ là đầu tiên chúng ta phải tìm hiểu nguyên nhân trước, sau đó chúng ta mới trị bệnh. Còn nếu anh chị em cứ muốn trị bệnh ngay mà chúng ta không biết nguyên nhân thì sau khi trị xong thì nó vẫn mắc lại Đó, rất nhiều anh chị em nói là vào luôn vấn đề đi, đừng kể linh tinh, nhưng mà Long cũng chia sẻ cho anh chị em vậy. Thứ nhất là nguyên nhân các anh chị em phải hiểu là thứ nhất là do cái hệ thống lọc không đảm bảo, hồ của anh chị bị bẩn thì nó gây ra cái tình trạng như thế này, để lâu hồ nó nhiễm bẩn rồi nó nhiễm khuẩn cho cá. Đó là trường hợp đầu tiên. Trường hợp thứ hai là khi chuyển mùa thì anh chị không đánh khử khuẩn,
Thế nên là ví dụ như là vào tháng 3 hoặc là tới tháng 9 thì đó là cái tình hình là anh chị em cần phải đánh khử khuẩn cho hồ vì nó chuyển mùa. Khi mà chuyển mùa mưa xuống một cái, các chất bẩn ở bên trên, nhất là hồ ngoài trời ấy, chất bẩn ở bên trên tường hoặc là mái nó xuống hồ, hoặc là trong những cái đám mây. Bây giờ Việt Nam nó có nhiều khu công nghiệp, nó có những cái đám mây bụi bẩn, hóa chất nó xảy ra thì nó sẽ gây ra cái tình trạng như thế này. Thì các anh chị em không đánh khử khuẩn cho hồ thì nó sẽ gặp phải như vậy. Thì các anh chị em lưu ý hai việc, đó là vệ sinh hồ của mình thường xuyên. Ở đây Long không thể nói đến cái chuyện này, có những cái hồ công nghệ cao như lọc drum rồi các thứ thì chúng ta không chơi được. Chúng ta nói những cái trường hợp mà hồ bình thường truyền thống nó xảy ra như thế. Còn drum thì người ta có những cái hệ lọc nó ok hơn và vệ sinh hơn, đến đâu thì nó thải ra những cái cống đến đấy thì hồ người ta được đảm bảo anh chị em nhé. Thế thì chúng ta sẽ nói ở phần điều trị. Thế thì bây giờ điều trị như thế nào? Cái việc đầu tiên là các anh chị phải tách ngay cá này ra khỏi đàn, không để lâu nó lây ra cả đàn đấy. Thì việc đầu tiên các anh chị làm là tách ra khỏi đàn, cho ra một cái hồ cấp cứu. Cái thứ hai, các anh chị em vệ sinh lại cái hồ chính của mình, đánh khử khuẩn lại hồ chính của mình tầm khoảng độ 1 cho đến 2 liều, thậm chí là đến 3 liều Chloramin T cho nó chắc chắn, để trong hồ mình được khử khuẩn, vệ sinh lại, sau đó vệ sinh lại hệ thống lọc các thứ và thay nước, đánh để tốc quất để nó khử hết thuốc đi, để cho hồ nó về đảm bảo cho những cái em cá ở trong hồ còn lại nó không xảy ra vấn đề gì nữa. Đó là cái đầu tiên cần làm. Cái thứ hai là tách cá, chúng ta quay lại với việc là tách cá ra hồ cấp cứu thì chúng ta điều trị như thế nào. Việc đầu tiên các anh chị em cần làm đó là các anh chị em tắm tím cho cá để vệ sinh lại cho người, cho cá, nhất là những cái phần nó bị thối thân như vừa rồi ấy, chúng ta phải vệ sinh lại sạch sẽ. Sau đó là chúng ta bôi xanh methylene hoặc thuốc tím bao trọn những cái phần bị ăn khuẩn ăn như vậy. Và với cái hồ cấp cứu thì anh chị em có thể đánh Chloramin T từ 3 cho đến 5 liều tùy tình trạng nặng nhẹ của cá. Thì cái vết mà bị tổn thương đấy nó sẽ săn lại sau khi các anh chị em điều trị. Và lưu ý là các anh chị em điều trị thì các anh chị em dùng từ 3 cho đến 5 gram Chloramin T để điều trị. 1-2 liều đầu tiên thì anh chị em có thể dùng 3 gram Chloramin T, còn lại là từ liều 3 đến liều 5 các anh chị em có thể dùng đến 5 gram Chloramin T để các anh chị em điều trị cái bệnh thối thân này. Và kết hợp với Chloramin T thì anh chị em dùng muối, 5 kg muối trong một khối để các anh chị em điều trị thì nó sẽ dứt điểm được vấn đề này anh chị em nhé. Ok, thì ngày hôm nay đã chia sẻ với anh chị em xong về những cái tình huống bệnh gặp phải ở cá coi. Mong rằng những cái kinh nghiệm từ bản thân Long này sẽ giúp ích được các anh chị em ít nhiều trong việc nuôi cá coi. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau.